Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 45, số khép lại cho tuần từ 13 cho đến 19 tháng 12 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 20 cho đến 26 tháng 12. Theo ông Trần Khắc Minh, đúng như ông đã dự báo từ những số trước, trong tuần vừa qua, trong cuộc họp cuối cùng của năm 2021 của Ủy ban Thị trường mở Mỹ FOMC, Fed đã thông báo là sẽ đẩy nhanh gấp đôi tiến độ tapering so với dự kiến, đồng thời dự kiến là sẽ tăng lãi suất vào năm 2022 lên đến 1% so với 0,25% như hiện tại, tức là 3 lần tăng lãi suất. Thị trường đã phản ứng khá mạnh đối với tin tức này. Ông có nhận xét như thế nào về tình hình này ạ? Vâng, xin chào quý vị. Chúng ta bắt đầu số 45. Tuần qua thì Ủy ban Thị trường mở họp và đưa ra những hướng dẫn về chính sách tiền tệ mới. Đây là kỳ họp cuối cùng trong năm 2021 của Fed. Và theo như mặc dù đã dự đoán trước, nhưng khi mà đưa ra biên bản cuộc họp thì vẫn gây biến động lớn trong thị trường tài chính nói chung. Chúng ta quan sát rằng là theo biểu đồ đốt plot của Ủy ban Thị trường mở đã biểu quyết thì thấy rằng là kỳ vọng trong năm 2022 là hầu hết kỳ vọng là sẽ tăng lãi suất từ 0,25% hiện tại lên đến 1% trong năm sau. Như vậy, thị trường gần như chắc chắn rằng Fed sẽ tăng 3 đợt lãi suất vào năm 2022 sắp tới, sau khi mà thông báo tăng tốc taper, tức là tăng tốc lên đúng như là các clip trước tôi đã dự đoán là đã tăng tốc tapering lên gấp đôi so với kế hoạch, tức là sẽ rút bớt 30 tỷ đô la Mỹ hàng tháng. Và nếu như vậy thì QE sẽ chấm dứt vào cuối quý 1 năm 2022 và sau đó sẽ là tăng lãi suất. Kỳ vọng tăng lãi suất có thể là ngay tháng 4 hoặc tháng 5 năm 2022 sẽ là kỳ tăng lãi suất đầu tiên của Fed. Và cũng trong ngày hôm đó thì BOE là ngân hàng trung ương Anh quyết định tăng lãi suất hiện tại lên đến mức 0,25%. Đây là ngân hàng trung ương lớn đầu tiên của thế giới tăng lãi suất. Lớn ở đây là lớn ở trong các nước G7. Tăng lãi suất và sau đó khoảng một tiếng thì ECB cũng đưa ra hướng dẫn về chính sách rằng là sẽ thu hẹp QE vào cuối quý 1 năm 2022. Như vậy là các động thái của các ngân hàng trung ương lớn trên thế giới, Mỹ, Anh, Eurozone, thì có Mỹ và Anh là được đánh giá là hawkish và Eurozone thì vẫn tương đối dovish. Do đó là ngay sau đó thì thị trường sôi động, các chỉ số chứng khoán đều tăng rất mạnh, đặc biệt là chỉ số S&P 500 đại diện cho thị trường chứng khoán Mỹ đạt đỉnh cao mọi thời đại ở mức 4.752,24 điểm và sau đó có lùi lại. Tuy nhiên đến ngày cuối tuần thì do những báo cáo và những thông báo về mức độ lan rộng của chủng Covid mới Omicron đã làm cho một loạt các nước lo ngại, và đặc biệt chúng ta thấy rằng là Hà Lan đã đột ngột lockdown toàn quốc vào ngày cuối tuần. Và như vậy thì nó tác động lên thị trường tài chính và chúng ta chứng kiến ngày cuối tuần là toàn bộ thị trường tài chính đều sell off rất mạnh. Thậm chí
Có thể nói rằng là truyền thống thông lệ 70 năm gọi là Santa Rally có khả năng là năm nay sẽ không lặp lại. Tất nhiên là kết luận thì hơi sớm, bởi vì chúng ta còn một tuần nữa mới đến Giáng sinh. Nhưng rất có thể năm nay sẽ không phải là một năm vui vẻ gì trong ngày Giáng sinh đối với các nhà đầu tư trên thị trường tài chính thế giới. Đó là những gì vắn tắt, ngắn gọn muốn trao đổi với quý vị. Xin quý vị lưu ý rằng ngoài cái vấn đề Covid thì còn một vấn đề khác, đó là chuỗi cung ứng đang rất có những vấn đề khá là bất ổn, và có lẽ là sẽ không ổn định được như dự kiến là năm 2022. Và có thể chuỗi cung ứng toàn cầu sẽ phải tăng tốc tái cấu trúc, và nếu có ổn định được chắc cũng phải sang đến năm 2023. Đối với những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi như là Euro USD, vàng, dầu thô, thị trường tiền mã hóa, vân vân, ông có nhận xét diễn biến như thế nào đối với những thị trường này ạ? Vâng, chúng ta đi vào phân tích ngắn hạn các thị trường tiền tệ và hàng hóa như thường lệ. Đầu tiên là chỉ số DXY hay còn gọi là USD Index. Thì trong ngày cuối tuần, chỉ số này đã vượt mạnh qua và đóng cửa phía trên mức 96.53 và đóng cửa ở mức 96.6. Như vậy, xét theo tình hình thực tế, khi mà Fed đã quyết định tăng tốc tapering và có thể sẽ sớm tăng lãi suất lần đầu ngay trong đầu quý 2 năm 2022, thì chỉ số DXY vẫn sẽ vững lên, và trong hướng sắp tới, nếu như đứng vững trên mức 96.53 thì nó có thể hướng lên đến vùng phía trước là 98 cho đến 98.28, và như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến một số cặp tiền tệ. Cặp tiền tệ thứ nhất là cặp euro đô la Mỹ. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua thì ngày cuối tuần, khi đô la Mỹ tăng mạnh thì euro đô la Mỹ đi xuống cũng mạnh, chưa bẻ gãy mức 1.12, nhưng rất có khả năng trong ngắn hạn sắp tới thì cặp tiền này sẽ xuyên thủng mức tâm lý 1.12, và nếu như nó bẻ gãy mức 1.1185 thì rất có thể nó sẽ tiến về khu vực 1.10 cho đến 1.09 trước khi dừng lại và tăng trưởng trở lại. Tất nhiên vẫn còn một khả năng nữa, nếu như có những thông tin đặc biệt tích cực thì euro đô la Mỹ có thể tăng vượt qua mức 1.1470 và đứng vững trên mức này, thì nó cũng sẽ hướng lên khu vực 1.17 cho đến 1.19 trong một vài tuần tiếp theo. Cặp tiền thứ hai chúng ta vẫn hay phân tích và quan sát, đó là đô la Mỹ Yên Nhật. Thì chúng ta thấy trong tuần vừa qua, cặp tiền này thực sự thì cũng không có gì quá đặc biệt. Tuy nhiên là chúng ta cần lưu ý là nếu như cặp tiền này vẫn tiếp tục điều chỉnh phía dưới mức 114.28 thì cặp tiền này vẫn có khả năng đi xuống khu vực 112.3 cho đến 111.5. Ngược lại, nếu nó vượt hẳn lên trên 114.28 và đứng vững trên mức này thì nó vẫn có khả năng tăng trưởng lên khu vực 116 cho đến 118. XAU trên USD vàng thì chúng ta thấy là ngày cuối tuần, vàng sau khi đã vượt lên trên mức
1.801 đô la Mỹ một ounce thì không đứng vững được. Và tuần vừa qua thì vàng lại kết thúc ở dưới mức 1.801 đô la Mỹ một ounce. Như vậy, trong ngắn hạn sắp tới sẽ xảy ra hai khả năng. Khả năng thứ nhất là vàng tiếp tục tăng trưởng vượt lên trên 1.801 đô la Mỹ một ounce và đứng vững trên mức này thì vàng có thể tiến về khu vực 1.832 đến 1.835. Nhưng sau đó tôi vẫn dự tính là sẽ đi xuống. Khả năng thứ hai là ngay đầu tuần thì vàng sẽ điều chỉnh xuống luôn. Và chúng ta lưu ý khu vực quanh 1.775 đô la Mỹ một ounce là rất quan trọng. Và nếu mức này bị bẻ gãy thì vàng có thể đi xuống khu vực 1.750 cho đến 1.720 đô la Mỹ một ounce. Đó là ngắn hạn. Crude oil chuẩn WTI. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua thì là một tuần khá là bằng phẳng đối với cả giá dầu thô. Tuy nhiên đúng vào ngày cuối tuần thì cùng với đà bán tháo của chứng khoán cũng như là đà đi xuống của lợi tức trái phiếu thì dầu thô sau khi có những thông tin tiêu cực như các nền kinh tế lớn như Trung Quốc, Ấn Độ, Mỹ và một số nước khác là những nước tiêu thụ dầu thô lớn nhất thế giới thì lại có vấn đề là dịch Covid có chiều hướng lan rộng và rất có khả năng là ảnh hưởng đến mức độ mở cửa của nền kinh tế, nên giá dầu thô đi xuống trong ngày cuối tuần. Đặc biệt khi mà có tin về vấn đề dư cung của các nước thuộc OPEC cộng. Hiện nay theo ước tính thì các nước OPEC cộng đã cung ứng dư thừa so với cả nhu cầu là khoảng hơn 1 triệu thùng một ngày. Do đó là giá dầu thô có chiều hướng đi xuống. Trong ngắn hạn, nếu giả định là giá dầu thô vượt qua được mức 73,9 đô la Mỹ một thùng thì nó vẫn có thể tăng trưởng lên khu vực 76,6 cho đến 78,6 đô la Mỹ một thùng. Tuy nhiên khả năng lớn hơn thì nó bẻ gãy mức 70 đô la Mỹ một thùng. Và nếu trong trường hợp bẻ gãy hẳn mức 67,84 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô có thể hướng xuống khu vực 65,3 cho đến 62,4 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là thấp hơn, ví dụ như là 60 hoặc 59 đô la Mỹ một thùng là có thể. Đó là dầu thô. Cuối cùng thì đánh giá về thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số Crypto Major Index thì đúng như phân tích ở số trước, chỉ số này tiếp tục đi xuống. Và trong ngắn hạn sắp tới, các điều chỉnh phía dưới mức 246 thì chỉ số này vẫn hướng về khu vực 190 cho đến 183 điểm, 183 điểm. Và như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ thị trường tiền mã hóa nói chung, và đặc biệt là một số đồng tiền mã hóa có vốn hóa lớn nhất thị trường như Bitcoin, ETH, Ethereum. Nói chung đó là những phân tích ngắn hạn của thị trường. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Tài chính quốc tế cuối tuần xin kính chúc quý vị và các bạn có một mùa Noel thật vui vẻ, ấm áp, hạnh phúc bên gia đình và những người thân yêu của mình. Chương trình xin hẹn gặp lại các bạn vào thứ Hai tuần sau để cùng theo dõi cũng như là
tiếp tục phân tích những diễn biến trên thị trường tài chính quốc tế. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.